Chào mọi người quay lại với kênh Admin Review của mình nhé. Kết thúc tập 87, sau khi để ma nữ trốn thoát khỏi đại trận trong hoàng cung, thì Thạch Hạo liền bế Nguyệt Thiền trở lại phòng của mình. Tại đây, hắn đã bảo Nguyệt Thiền dạy cho mình bảo thuật của Bổ Thiên Giáo. Cũng đúng lúc này, hai vợ chồng Thạch Tử Lăng đi chơi cũng đã trở về. Khi trông thấy Thạch Hạo và Nguyệt Thiền đang ở chung với nhau khiến hai người rất bất ngờ, mà Nguyệt Thiền lại còn quá xinh đẹp nữa chứ. Thế là hai người liền hướng mắt sang Thạch Hạo hỏi, đây là ai? Khi thấy cha mẹ hỏi vậy, làm Thạch Hạo luống cuống không biết trả lời thế nào, thế là nó liền nói, đây là tù binh con mới bắt được, nàng ta chính là thánh nữ của Bổ Thiên Giáo. Vừa nghe con trai nói ra lai lịch của cô gái này, làm cho Tần Di Ninh có chút thất thần, sau đó nàng liền nở ra nụ cười rạng ngời, rồi đến nói chuyện với Nguyệt Thiền. Sau vài lời trò chuyện, thì Nguyệt Thiền cũng biết được mẹ của Thạch Hạo là thánh nữ đời trước, thế là rất nhanh sau đó hai thánh nữ đã nói chuyện rất thân với nhau. Mà Nguyệt Thiền cũng định dựa vào mối quan hệ tốt đẹp này để thoát thân. Nhưng mà nàng không ngờ rằng, mẹ của Thạch Hạo lại quay xe 180 độ, bắt hai người kết hôn luôn, với lý do là nàng muốn có cháu bế. Nguyệt Thiền nghe vậy thì kịch liệt phản đối, thế là cuộc trò chuyện thân thiết bỗng nhiên trở thành một cuộc đấu võ mồm kịch liệt. Hai người này ai nấy đều ngôn ngữ sắc sảo, không ai chịu thua ai. Mà Thạch Hạo thấy mẹ mình ăn nói sắc sảo như thế, thì trong lòng liền nghĩ, chắc trước kia mẹ mình cũng là một đại ma nữ. Nhưng mà đến cuối cùng, thì Tần Di Ninh liền chốt hạ một câu, hôm nay tổ chức hôn lễ luôn. Dứt lời nàng liền cho Bằng Cửu đi chuẩn bị. Buổi tối ngày hôm đó, hôn lễ cũng được cử hành, mà người tham dự cũng chỉ có hai vợ chồng Thạch Tử Lăng cùng với Bằng Cửu và Chiến Vương thôi. Sau khi nghi thức giao bái hoàn thành, thì Tần Di Ninh với Nguyệt Thiền lại xảy ra một cuộc khẩu chiến nữa. Mà mấy người đàn ông ở đây thấy vậy cũng không có xen vào, liền ra một góc ngồi uống rượu bốc phét với nhau chơi cho cuộc chiến mẹ chồng nàng dâu kết thúc. Mãi cho đến khi trời dần về khuya, chắc do nói quá nhiều dẫn tới mệt, nên Tần Di Ninh liền bảo Thạch Hạo mang vợ về động phòng. Thạch Hạo nghe thế thì phấn chấn hẳn lên, lập tức bế Nguyệt Thiền về phòng luôn. Vừa về đến phòng, đặt Nguyệt Thiền ngồi trên giường, Thạch Hạo liền cầm hai chén rượu đi đến chỗ nàng, rồi nói muốn uống rượu giao môi. Về phía Nguyệt Thiền, do biết lần này khó thoát, nên nàng đành chiều lòng Thạch Hạo. Vừa uống xong chén rượu đó, Thạch Hạo liền nói, không biết uống xong chén rượu này thì chúng ta sẽ là địch nhân hay bằng hữu đây? Nguyệt Thiền nghe vậy thì liền quay lưng lại phía Thạch Hạo nói, nếu ngươi thả ta ra thì chúng ta mãi mãi là bằng hữu. Nghe xong câu này, Thạch Hạo cười to nói, nếu là địch cũng được, trước mắt ta cứ bắt làm vợ đã, rồi từ từ chinh phục. Dứt lời, Thạch Hạo liền đè Nguyệt Thiền xuống giường, rồi hôn nàng say đắm. Nhưng nụ hôn chưa được bao lâu thì đã bị Nguyệt Thiền đẩy ra rồi. Sau đó, nàng liền đưa ra đủ loại điều kiện để Thạch Hạo thả mình ra, nhưng cũng không có kết quả gì cả. Biết lần này không thể thoát được, nên Nguyệt Thiền cũng từ bỏ phản kháng. Sau đó nàng nói với Thạch Hạo, chỉ cần hắn đáp ứng nàng một điều kiện, thì nàng sẽ đồng ý làm vợ của hắn. Mà Thạch Hạo nghe thế thì đoán chắc điều kiện này rất khó, nên thẳng thừng từ chối ngay. Mặc dù thấy Thạch Hạo từ chối như vậy, nhưng Nguyệt Thiền vẫn nói, điều kiện đó là bắt ma nữ về đây bầu bạn với nàng, mà nàng thì đã có cách để bắt ma nữ kia rồi. Nghe Nguyệt Thiền nói vậy, Thạch Hạo vẫn từ chối, nhưng hắn lại nói, vì chúng ta là vợ chồng, nên ta sẽ giúp nàng bắt ma nữ kia, còn bây giờ chúng ta tranh thủ động phòng đi thôi. Nghe Thạch Hạo nói vậy, làm cho Nguyệt Thiền có chút luống cuống, thế là nàng liền quay sang Thạch Hạo, nói hắn giúp mình bắt chủ thân. Thạch Hạo nghe vậy thì liền nói Nguyệt Thiền lừa mình, bởi vì quan hệ giữa nàng và chủ thân khăng khít như thế, thì vì lý do gì nàng lại phản bội chủ thân chứ? Thấy Thạch Hạo nói vậy, sắc mặt Nguyệt Thiền liền trở nên ủ rũ nói, nếu như chủ thân biết nàng kết hôn với người khác thì sẽ giết nàng, mà theo như cảm nhận của nàng thì rất nhanh chủ thân sẽ tới đây. Nhưng mà Thạch Hạo cũng không để ý đến những lời này của Nguyệt Thiền, hắn lại đè nàng ra rồi đặt lên môi nàng một nụ hôn nữa. Đang lúc hai người hôn nhau say đắm, thì có một cổ khí tức rất mạnh từ trên trời truyền xuống. Theo bản năng, chân khí trên người Thạch Hạo cấp tốc vận chuyển, rồi hắn liền đi ra cửa sổ nhìn lên trời xem có chuyện gì. Đập vào mắt hắn lúc này đích xác là một tiên tử chính hiệu, bởi quanh người nàng có màn sáng bao quanh nên Thạch Hạo cũng không có nhìn rõ gương mặt của nàng. Mà Thạch Hạo vừa bước đến bên cạnh cửa sổ, thì Nguyệt Thiền cũng theo sau hắn luôn. Ánh mắt nàng vừa nhìn lên thân ảnh lơ lửng trên bầu trời kia, thì con người đột nhiên co rụt lại, chỉ thấy trong miệng nàng lẩm bẩm nói, là chủ thân, không ngờ nàng ta đã đến đây rồi. Thạch Hạo đứng bên nghe vậy, liền biết được những lời khi trước Nguyệt Thiền nói là đúng, có lẽ lần này chủ thân đến đây là để giết nàng ta sao? Khi dòng suy nghĩ vừa dứt, Thạch Hạo liền ngẩng đầu lên nhìn chủ thân kia, thì liền thấy cả một bầu trời thiên thạch đang hướng hoàng cung lao đến,
mà trung tâm chính là hắn. Nội dung tập này đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong nội dung tập tiếp theo nhé.